mở hết tất cả các ốc, những ốc vị trí này, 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 vị trí này chỉnh cái bằng nhau. Mình để đi. Chú ý hai vị trí là vị trí ngay chỗ pin, hai vị trí tản lề. Ốc khác, độ to và độ dài khác nhau. Chú ý hai ốc này. Chú ý nhất là hai ốc này nhỏ bằng nhau nhưng mà dài hơn, mình không bị dặn như 4 lỗ này. Nếu như là dặn nhầm á thì nó sẽ xuyên qua cái bàn băm rét lên màn hình luôn. Ốc quăng lề thường sẽ to hơn, ốc pin thường sẽ dài hơn. Mình dùng cái IC mình sẽ mở từ hướng OCD mở lên kia. Cái này mình đưa theo cái hướng chiều lên trên cái mặt băm rét do cái ngàm nó ngược lên trên. Mình không có dở lên vội nha, trong này vẫn còn nhiều dây kết nối lắm nha, không có dở lên vội nha. Mình sẽ ngửa mặt hết trở ra, mình đi vô đây, gạt xuống, mở cái hàng này trước. Sau đó mình mới mở nha. Mở từ trái qua bên phải, mở từ bên trái qua bên phải, nhẹ nhẹ thôi nhé. Ngay cái vị trí góc này chú ý, mình dở nhẹ nhẹ lên thôi. Nhẹ nhẹ lên, tại cái ngàm mà nó sẽ đi theo chiều xuống này nè, lên kéo nhẹ xuống đây. Chú ý không dở mạnh lên nha, bung hết cái ngàm ở dây như thành dây dưới. Để chắc ăn á, mọi người có thể dùng tay hoặc dùng ấy á, mình gỡ những cái socket lên trước khi mình dỡ này ra. Socket này, một đây gần socket chuột puppet nè, dỡ ngược socket này lên. Socket pin nè, socket bằng phím nè, dỡ ngược lên, dỡ lên, dỡ ngược lên, lật ngược theo chiều lên. Đây là nguyên thủy ha, mình sẽ lật ngược lên, rút ra, đóng socket lại. Để phòng ngừa socket nó bị gãy, mình đóng socket đây luôn. Khi nào mình gắn vô lại thì mình hãy mở lên. Rồi, nó chỉ có 2 socket thôi. Sau đó mình dỡ vào cái này ra. Rồi, đây là ở trong. Hai ống cứng thì mình chỉ cần mở ống cứng ra thôi. Rồi nè. Được chưa? CD.
giống hệt như vậy, cũng gấp hai bốn ốc này tương ứng với lại 4 ốc trên ổ SSD, sau đó mình gắn lại như cũ thôi. Mình đưa vô đây rồi nó khớp vô ngàm lại như cũ. Chú ý vị trí ốc gắn phải đúng nha. Rồi tương tự sau này nếu có thay bàn phím, nếu thay bàn phím dòng này, nếu có bàn phím mình đặt bên IT mình đặt được á, thì mình thay nó mình cũng mở giống hệt như vậy. Tới băm pad mình lấy băm pad này ra, trên cái băm pad này nó sẽ có vị trí cắt nút cao su, mình sẽ dùng dao bọc giấy này hoặc là dụng cụ nào cũng được, mẹ nó có thể cắt được tất cả những nút cao su này nè, 1 2 3 4 5 rồi thôi, có nhiều nút cao su này và những nút cao su nhỏ ở trên giữ cái bàn phím này. Sau khi cắt toàn bộ những nút cao su này, mình sẽ dỡ được cái tấm nhôm này ra, ha. Mở ốc chỗ này ra luôn, hai ốc tốt pad này giữa tốt pad nó đè cái lại nè, đè lại miếng nhôm lại nè, mình dỡ miếng nhôm luôn, miếng nhôm bạc này không sao hết, mình dỡ nhẹ lên. Này là chỉ hai cái là phần bổ trợ của anten không sao. Rồi sau đó mình dỡ này miếng nhôm này ra, sau khi cắt hết các nút cao su ở hai ốc này, mình sẽ dỡ được miếng nhôm này ra, đồng thời mình sẽ dỡ luôn cái bàn phím ra, tại bàn phím úp ngược ở trong. Sau khi úp ngược mình thay bàn phím xong, mình sẽ ốp cái miếng nhôm vô lại, gắn lại, cố định này lại. Bên này mình có thể, nếu như mình sợ, mình có thể dán một lớp băng keo hai mặt ở dọc mỏng, ở dọc ở đây, sau đó mình gắn lên đây lại. Tại vì nguyên tắc khi mình ốp vô lại thì mặt dưới của cái men nó cũng sẽ đè lên đây thôi, thì mình chỉ ra dán một lớp mỏng hai bên hai mặt giữa hai cái dòng này thôi là được. Đúng không?